Chị thực sự chị lao xuống cái rạch, chị lặn xuống nước nè, bùn tới cổ chị nè, để đặt ống. Chị học từ những cái người nông dân xung quanh chị, học kết nối với mẹ trái đất. Từ Sài Gòn lên Tây Ninh là chị đi xe khách 160.000 đồng một vé, trung chuyển 2 lần, đi xe ôm lần thứ 3. Trời ơi, trước đây ngồi với tổng thống nha, và thủ tướng nha, và nữ hoàng nữa nè, mà đi xe khách vậy hả? Thê thảm dữ vậy trời. Trong tay của chị có những cái hạt gạo, và chị nhìn cái hạt gạo này. Trong cái hạt gạo này là có những cái nước mắt của mẹ chị, có máu của bà ngoại chị. Và những cái hạt gạo này là không phải là lương thực, nó là những cái sự kỳ diệu. Mình đã tồn tại ở đây. Xin chào tất cả các bạn, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại cùng Vietnam Innovators Podcast. Mình là Từ Ân và hôm nay chúng ta xin mời trở lại chương trình chị Cát Thảo. Và lần này chị Cát Thảo quay trở lại với chúng ta với một sự nghiệp rất khác. Chị Cát Thảo hiện giờ đang là một người nông dân trồng lúa. Em xin chào chị Cát Thảo. Chào Từ Ân, Thảo rất là vui được quay lại với gia đình Vietnam. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu một chút xíu về hành trình của chị. Chị đã từng là một luật sư quốc tế, chị là một doanh nhân quốc tế, chị đã làm công việc của một người văn phòng rất là lâu rồi. Và bây giờ chị đã rũ bỏ hết những cái tên gọi đó và chị đang thực hiện Chị đang thực tập là một người nông dân trồng những hạt lúa. Chị hãy cho em và các bạn trong chương trình hiểu hơn về hành trình này của chị được không ạ? Cảm ơn anh. Thật ra là sau khi chị có một cái sự nghiệp trong ngành đầu tư và tài chính, tư vấn về luật, và có một cái doanh nghiệp riêng của chị về phát triển lãnh đạo, và chị là coach cho những bạn CEO toàn cầu. Thì cách đây vài năm á, nói là cái thời điểm đó là có thể là cái đỉnh của sự nghiệp của chị. Chị có những khách hàng rất là, nói chung là những người mà từ công ty cực kỳ lớn luôn, và doanh thu rất là tốt lắm. Nhưng mà lúc đó tự nhiên chị có một cái tiếng gọi bên trong đi, kiểu như thúc chị phải trở lại cái mảnh đất của tổ tiên của chị, của bên mẹ chị. Và trước đó là chị thật sự chị không có một cái mối quan hệ chặt chẽ với cái mảnh đất đó. Và cái nhà mà mẹ chị đẻ ra và lớn lên thì thật ra là chị cũng đã đến cái nhà đó lần đầu tiên lúc mà chị 11 tuổi. Chị sinh ra ở bên Thái Lan, chị lớn lên ở bên Úc. Và chị về đây chị làm công ty quốc tế và công ty riêng của chị. Nhưng mà cái tiếng gọi đó nó càng ngày càng to. Thì chị đến cái nhà đó, và cái đặc biệt của cái nhà đó là có cái bàn thờ. Và cái nhà đó là không ai ở cho một thời gian lâu, kiểu như là các dì các cậu là đã đi Mỹ, đi Úc hết trơn, và con cháu cũng đã đi định cư và đi tìm cái ước mơ của Mỹ, American Dream ha. Thì chị đến cái nhà đó và chị cảm thấy là chị được trở về cái nhà đó, nhưng chị đã chưa từng ở trong cái nhà đó. Đầu tiên là chị ở Sài Gòn và chị đi nước này nước kia để phục vụ cho khách hàng của chị. Nhưng mà chị cũng đến nhà đó rồi xong về, đến về. Và tới một cái lúc là chị phải dọn vô cái nhà đó để ở. Mà cái nhà đó ở một cái khu lao động, ở một cái thị trấn, và nhà rất là lụp xụp. Nó là mấy cái miếng thiết, thì chị ở đó một mình. Trước đây thì không có toilet, kiểu như là cái nhà trên cái dòng sông Vàm Cỏ Đông. Rồi nói chung là nó cực kỳ là không có những cái tiện nghi như là ở Sài Gòn đâu. Thì chị ở đó rồi hàng ngày chị phải dọn phân chuột, rồi nào là mèo hoang nó vô nhà, rồi có chuột chết, rồi dồi, rồi còn nó khủng khiếp nó. Mà chị vẫn phải ở đó và chị thắp nhang hàng ngày.
Và không ai hiểu là tại sao chị phải ở đó. Và chị cũng không hiểu tại sao chị phải ở đó. Nhưng chị cứ kiểu như là cái cảm giác là nếu mà chị không ở đó là chị thở không được. Nó là như vậy đó. Rồi cách cái nhà đó đó là 11 cây là cái mảnh đất ruộng. Và cái rừng á, trong cái gia tộc của chị là 6 thế hệ là 200 năm. Thì chị cứ đi đó về. Cái sau đó là chị có cái thông tin là cái nhà mà chị ở á, nhà của ông ngoại chị đó là sẽ bị giải tỏa. Vậy nếu mà nó sẽ bị giải tỏa thì cái bàn thờ sẽ như thế nào? Những cái chén bát của bà ngoại, những cái ghế đẩu mà 90 năm, tất cả đồ của ông ngoại bà ngoại để đó thì bây giờ đi đâu? Thì chị mới vô cái rừng á. Cái rừng đó đó là cái rừng nguyên sinh. Và sau một cái quá trình 3 năm chị dựng lên một cái nhà gia tiên. Và chị đem cái bàn thờ đó về. Chị nhận cái nhiệm vụ đó. Và thật ra cũng không cảm thấy là cái đó là một cái nhiệm vụ. Chị cảm thấy cực kỳ hạnh phúc. Hiện tại chị ở đây một mình. Chị ở trong cái rừng này một mình. Và cái ruộng mà trước cái nhà đó là kế bên cái rừng á, nó là một cái sự liên kết giữa chị và 6 thế hệ. Tất cả những người đi trước chị đã làm cái ruộng đó. Và cái ruộng đó đã có cái hố bơm. Và chính cậu chị đã lấp bằng tay. Mồ hôi nước mắt. Cậu chị đã đào cái mương dẫn nước bằng tay. Mẹ chị đã từng nằm trong giữa cái ruộng đó rất là tuyệt vọng. Từ một cái người đi học đại học, sau chiến tranh không có cơ hội gì hết và đi làm ruộng nhổ cỏ đó. Và mẹ chị muốn tự giận, muốn chết không. Rồi bao nhiêu cái khó khăn của gia đình chị, mà không phải cái gia đình chị không, mà cái thế hệ trước của cả dân tộc Việt Nam là nằm trong những cái hạt lúa. Mình đã từng đói, tổ tiên của mình đã từng đói khát, mà bây giờ chị giữ cái đất này á, là nó có đầy cái sự ý nghĩa. Chị đang sống cái cuộc sống là ông bà tổ tiên của chị không được sống. Cái thời mà họ làm ruộng á, là cái thời là từ Pháp nè, tới thời Mỹ nè, tới bao nhiêu cái thế hệ là đói khát và tuyệt vọng. Mà chính trên cái mảnh đất này á, bây giờ chị sống với cái sự hạnh phúc, với cái sự tự do, kết nối với mẹ đất cha trời. Họ đã không thể sống cái cuộc sống hạnh phúc như vậy. Cho nên là tự nhiên bây giờ á, chị tập làm ruộng. Và bây giờ á, chị thực sự chị lao xuống cái rạch, chị lặn xuống nước nè, bùn tới cổ chị nè, để đặt ống rồi làm bất kỳ những cái chuyện. Rồi chị học từ những cái người nông dân xung quanh chị, học kết nối với mặt trăng. Mình phải nhìn cái mặt trăng, mình phải nhìn cái bầu trời. Mặt trăng nó sẽ định tới cái hướng nước, cái nước ròng, nước rong nó sẽ như thế nào. Bây giờ chị có một cái mối quan hệ với mẹ trái đất. Và trước đây á, chị trong một cái văn phòng, chị trong máy lạnh không à, tối ngày bị viêm xoang không à. Tối ngày cứ uống thuốc bị viêm xoang. Mà bây giờ á, chị sống cùng với mẹ thiên nhiên. Và chị có những cái vụ lúa và gạo ra những cái hạt gạo, và chị đã ăn những cái gạo đó. Và lúc mà chị có cái vụ đầu tiên của chị, và chị thu hoạch những cái lúa và sau đó chà gạo, rồi trong tay của chị có những cái hạt gạo, và chị nhìn cái hạt gạo này, và trong cái hạt gạo này là có những cái nước mắt của mẹ chị, có máu của bà ngoại chị, có bà cố chị, có bao nhiêu người chiến sĩ đã hy sinh mạng của họ. Có nước, có gió, có bão, có nắng. Và những hạt gạo này là không phải là lương thực,
không phải là chỉ là lương thực. Nó là những cái sự kỳ diệu. Kỳ diệu là mình đã tồn tại. Mình đã tồn tại ở đây. Và một cái chuyện kỳ diệu là chị là thế hệ thứ 6 đang sống trên cái mảnh đất, đang thương yêu, đang giữ cái mảnh đất này. Và chị cực kỳ hạnh phúc là chị có thể sống trên cái mảnh đất này. Và có bao nhiêu cái kho bạc của những câu chuyện của ông bà tổ tiên của chị. Và cậu Út đã nói là cái chị đang làm là một cái chuyện chữa lành. Và chị thật sự chị cảm nhận là chị chữa lành chính bản thân chị. Và chị chữa lành ngược lại cho bao nhiêu người đã đi trước đây. Chị có những vết thương gì để cần được chữa lành? Oh wow. Anh biết không, từ nhỏ đó chị đã sống ở bên Úc, và chị đến là người tị nạn. Và chị sống, chị cực kỳ nghèo khủng khiếp luôn á. Nghèo đến nỗi là chị phải đi suy nghĩ về cái chuyện bán thân. Và cái nghèo đó nó ám ảnh chị. Nó ám ảnh chị rất nhiều. Và chị đã gặp bao nhiêu cái bác sĩ tâm lý, chị đã tiếp cận với cực kỳ nhiều cái phương pháp trị liệu để cho chị dứt cái sự sợ thiếu tiền, sợ không đủ. Và với cái sự nỗ lực, chị đã nghĩ là chị đã chữa lành cái sự ám ảnh và nghèo đó. Cái sau đó chị hiểu được là chị có một cái vết thương khác. Chị không biết nghỉ ngơi. Chị không biết nghỉ ngơi. Chị đã nghỉ việc công ty này công ty kia. Chị đã làm đến nỗi là đi làm từ thiện cũng phải lao vô mà làm, kiểu như mệt mỏi, kiểu như bao đồng, kiểu như làm khủng khiếp vậy đó, mà không biết nghỉ ngơi. Mà lúc mà nghỉ ngơi mình cảm thấy mình tội lỗi, mình cảm thấy mình vô ích, mình không có làm gì hết. Tại sao mình không có productive, đúng không? Cái sau đó đó, sau khi chị dựng lên cái nhà này và chị ở đây á, chị cảm nhận được là chị có những cái vết thương, cái sợ, cái sự sinh tồn á. Tại vì tại sao mình không biết nghỉ ngơi? Nó liên kết với cái vấn đề là nếu mình nghĩ á, là mình sẽ chết. Nó có một cái công thức trong cái tiềm thức của chị á. Nó là một cái phản ứng, kiểu như là một cái thói quen, để thói quen sinh tồn. Và cái đó từ đâu? Và chị truy ra lúc mà chị lặng cái tâm chị và chị thiền á, chị thấy được là bao nhiêu cái người mẹ, từ bà Sở tới bà Sơ, tới bà Cố, tới bà ngoại, tới mẹ chị và chị. Và chị thấy cả hết trơn cái cuộc sống của họ đều như nhau hết. Là cái sự sinh tồn. Nếu mà họ ngừng và nghỉ ngơi một chút á, họ sẽ đói, họ sẽ bị đủ thứ chuyện hết. Cho nên là cái thói quen sinh tồn đó đó, cái sợ đó đó, nó truyền từ đời mẹ này tới đời con gái bao nhiêu 6 thế hệ. Và tới chừng là lúc mà mình đủ ăn, đủ mặc, mà tại sao mình không biết yên, tại sao mình không biết thương bản thân mình, tại sao mình không có biết, tại sao là mình không biết nghỉ ngơi? Tại sao? Và chị hiểu được là cái đó là một cái tổn thương xuyên thế hệ. Và lúc mà chị ở cái nhà gia tiên này rồi á, chị thấy rõ là chị đã chứa cái đó trong tế bào chị á. Và chị có một cái nghĩa vụ với chính bản thân chị để chữa lành cái đó. Cái đó nó còn gọi là sang chấn tâm lý xuyên thế hệ không ta? Yes, đúng rồi, intergenerational trauma. Yes. Đúng rồi, nó đó. Và nữ có của nữ và nam có của nam. Em thấy trên tay chị có một chiếc nhẫn. Yeah, Vậy no thì... more single ladies, no more single ladies. Marriage. Và ông xã của chị có ở
Tây Ninh hay là ông xã của chị hiện giờ đang ở đâu trong bức tranh này? Bức tranh của Gạo. Đúng rồi, ông xã của chị là không ở chung với chị. Ông xã chị ở Sài Gòn làm cho một cái công ty quốc tế, và thỉnh thoảng xuống thăm chị lúc mà anh có thời gian. Và anh ấy đã nói những gì với chị? Um, cái hành trình mà chị lắng nghe tiếng gọi bên trong và tiếng gọi của cậu út và ông bà là một cái điều thử thách rất là lớn cho hôn nhân của chị. Ảnh cũng đã từng nói là ảnh là city boy. Ảnh là một người ở thành phố, ảnh thích chơi tennis, ảnh có nguyên cái cuộc sống. Thật ra trước đây chị và ảnh có một cái cuộc sống ở thành phố. Và tuy rằng là ảnh đầu tiên là không hiểu được cái tiếng gọi đó như thế nào và tại sao chị phải làm như vậy, nhưng ảnh yêu chị. Ảnh rất là yêu chị. Anh rất là yêu chị. Và có một Tết ở trong cái nhà, trước khi chị ở trong cái nhà ở rừng chị xây á, là trên cái nhà mà kiểu như lụp xụp rồi, 30 Tết có chị và ông xã chị trong cái nhà mà không có cậu rồi gì, rồi cái nhà mà họ lớn lên mà có hai đứa hốt rất nhiều phân, và con chuột đã chết kiểu như 3 năm rồi chắc. Trời ơi, mở cái tủ đó ra là nguyên một cái con chuột. Rồi cái người chòm xóm họ chạy vô họ dòm. Mà người chòm xóm ở đó từ nhỏ tới lớn đẻ đó, mà họ nhìn cái đó họ ra ngoài ói. Mà chồng chị á, em biết không, lúc đó đó ổng cứ lấy một cái cây, ổng cứ âm thầm ổng xúc, rồi ổng đem đi, ổng đem đi, ổng vứt đi. Ổng không có máy lạnh, không có, nó rất là khủng khiếp. Rồi chị đi chợ, rồi chị mua hoa, rồi chị nấu đồ ăn, rồi chị cúng, rồi ảnh cũng cúng theo chị, rồi chị vệ sinh cái nhà đó, rồi ảnh mới, rồi chị cứ lao rồi làm như là overproductive, rồi đổ mồ hôi, rồi nó rất là, rồi nổi ghẻ tùm lum, mũi cắn, everything. Cái xong ảnh nói em cái chị nói gì? What? Đang bận, đang phải kịp nè, sắp giao thừa rồi trời ơi. Cái ông nói hey, wait, hang on, just wait. Anh rất là, em phải cảm nhận là hai chúng ta đang làm cái chuyện gì. Không có ai Việt kiều nào mà đang dọn dẹp những cái con chuột, những cái dồi, những cái này trong của nhà của ông bà tổ tiên của em. Em cảm nhận là chúng ta đang làm cái gì và chúng ta đang bên cạnh với nhau. Đây là một cái Tết rất là đẹp. Tuy rằng nó rất là không có đầy tiện nghi, nhưng mà anh rất là hạnh phúc bên em. Lúc đó chị rất là biết ơn anh. Anh không có biết chị đang đi đâu, và lúc đó chị cũng không biết chị đang đi đâu, và tại sao chị phải làm như vậy, và tại sao chị phải ở trong cái chỗ này. Lúc đó chị không có biết cái gì đang xảy ra. Và sau này chị mới biết cậu Út đang gọi chị. Nhưng mà trong cái hành trình mà đi tối như vậy, không biết mình đi đâu, ảnh cũng vẫn kiên nhẫn bên chị và ráng tốt nhất trong cái phạm vi của ảnh. Chị thấy là chị rất là may mắn. Yeah. Và hiện tại là phần lớn là chị cũng ở đó một mình, và thỉnh thoảng ảnh đi về với chị, nhưng mà cũng rất là ít. Và chị phải suy nghĩ, hai đứa phải suy nghĩ một cái cách để giữ cái sự kết nối. Nó một cái thử thách, nhưng mà trong cái quá trình này chị biết là anh hiểu chị như thế nào, và chị rất là cảm ơn anh.
mà chị cái quá trình mà chị làm việc như thế này á chị, thì chị cảm thấy cái quá trình mà chị được chữa lành nó thay đổi ra sao? Nó thực sự, em nghĩ là nó không thể đến dồn dập được, mà nó Đúng sẽ rồi, hay. chị thấy con người chị nó thay đổi ra sao? Đúng rồi, hay quá em. Lúc mà mưa, những cái mùa mưa đó, thì tại sao ở trong rừng á không có ai cái tưới cái cây nó mà nó tự lên vậy, đúng không? Thì trong cái mùa mưa là những cái giọt mưa nó thấm từ từ. Cái sự từ từ đó nó sau một thời gian với vi sinh đồ gì kia, nó sẽ tự chuyển hóa nó, rồi nó tạo những cái dinh dưỡng để cho cây nó khỏe. Cho nên nó là lúc mà chị sống ở cái mảnh đất đó một mình, chị có rất là nhiều cái cơ hội để quan sát thiên nhiên, cái luật của vũ trụ, cái cách vũ trụ vận hành, và mình là tiểu vũ trụ. Cho nên chị nhìn thấy cái con gà lúc mà nó đang ấp con á, nó cực kỳ im luôn. Bình thường không có con á là nó cứ chạy vòng vòng, mình không bắt nó được đâu. Mà lúc mà nó có con á, mình tới gần nó mà cái cách nó sinh tồn bảo vệ là nó rất là im vậy nè. Và có những cái con khác lúc mà nó bị tổn thương á, nó phải rất là yên. Tại sao nó yên như vậy? Tại vì nó phải giữ cái năng lượng của nó để cho nó chữa lành những cái vết thương. Mà tại sao lúc mà mình bị tổn thương á, mình không có yên được. Mình không yên được. Mình không biết chữa lành, mình không biết cách để yên. Thì những ngày này qua ngày kia có những cái kỳ diệu xảy ra cho chị. Thì lúc mà chị không biết yên á, và chị cứ overproductive hoài á, hyperproductive, thì cái đó là từ cái sợ. Cái sợ gì? Cái sợ là mình không có đủ. Mình sẽ không đủ ăn, mình sẽ không đủ mặc, mình sẽ bị thiếu. Hoặc là mình bị bỏ lại. Mình bị bỏ lại, đúng. Nghĩa là có một cái sự tranh đua. Đúng không? Nhưng mà trong thiên nhiên á, lúc mà chị quan sát, cái con kiến nó không có tranh đua với cái con heo. Mỗi cái con là nó sống cái cuộc sống riêng của nó thôi, nó không có cạnh tranh với ai hết à. Thì có một ngày á là chị đi ra ngoài rừng và chị hái rau rừng để ăn. Thì xung quanh chị có đầy đủ thức ăn hết à. Thật ra mình ở quê á, thì mình sẽ cảm thấy là mình không bao giờ đói được. Mình không bao giờ đói được. Vũ trụ ơn trên đã ban cho mình cực kỳ nhiều khủng khiếp lắm á. Mà mình có cái tư duy hiếm, cái gì cũng hiếm hết à. Scarcity mindset. Cái sau đó có một ngày chị đi một mình, chị lấy cái rổ rồi chị ra ngoài rừng. Và người ta nói là có cái rau chọi á, miền Nam mình nói rau chạy, nhưng mà thật ra là chọi. Thì cái rau này á là nó mọc tự nhiên, mình không có trồng nó được. Thì sau khi chị lên ChatGPT á, thì nó nói là cái rau này á là siêu dinh dưỡng, nó có nhiều chất sắt hơn là thịt bò, mà nó cực kỳ nhiều vitamin. Wow, mẹ thiên nhiên trao cho mình for free. Không có cái QR code đâu, không có cái scanning, không có cái gì hết, đúng không? Rồi chị vô đó rồi chị hái ha, chị hái nguyên cái rổ bự vậy nè. Rồi sau đó chị luộc lên rồi chị ăn. Oh my God, ăn. Sau khi chị ăn rồi á, nó ngon không tưởng tượng luôn á. Và chị bắt đầu rơi nước mắt. Và lần đầu tiên trong cuộc đời của chị cảm nhận sự tình thương vô điều kiện.
từ mẹ trái đất. Thế nào là tình thương vô điều kiện? Em biết không, lúc mà cha mẹ họ nuôi con á, họ hay nói là làm cái này đi mẹ thương, làm cái này đi con ngoan mẹ mới thương, học giỏi đi mẹ thương, con thi, con ráng thi đi, ba mẹ hy sinh bao nhiêu cho con. Mình đâu có cảm nhận được sự vô điều kiện đâu. Thì lúc mà mẹ trái đất cung cấp cho mình và tiếp tục cung cấp cho mình đã phá hoại môi trường, mình đã làm ô nhiễm khủng khiếp, mà mẹ vẫn thương, Vẫn cho. mẹ vẫn cho, và cho rất nhiều. Thì lúc đó chị ăn, chị cảm thấy được, chị cảm nhận được sự tình thương đó, sự thuộc về. Và lúc mà chị cảm được cái đó đó, tất cả những cái sự sợ hãi nó tự động nó biến mất tiêu. Chị không còn sợ bất kỳ cái gì hết. Không sợ bất kỳ cái gì hết. Thậm chí không sợ chết nữa. Nó là một cái sự thức tỉnh. Một cái sự thức tỉnh và sự hiểu trong cái tế bào của chị, cái sự cảm. Và sau đó em biết không, chị thấy những cái rắn lục đuôi đỏ là cái rắn đó rất là nguy hiểm nha. Rất là độc. Rất là độc. Mà mọi người xung quanh chị kiểu như chòm xóm, họ thấy cái đó họ chạy. Và chị thấy cái đó nó ngay đây nè, chị thấy bình thường. Chị không thấy gì hết đâu. Rồi người ta nói là ở một mình trong cái rừng đó sẽ có cướp, sẽ có đủ thứ chuyện hết. Mày là đứa Việt kiều, người ta nghĩ mày giàu lắm á, nguy hiểm lắm, mà mày nữ nữa. Nó không sợ gì hết đâu. Thì cái đó là một cái sự chữa lành chị đã trải nghiệm. Qua cái phần chia sẻ của chị thì em cũng có một cái câu chuyện nho nhỏ. Là em với một người bạn từng ngồi nói chuyện với nhau, thì bạn em nói là em có bao giờ tưởng tượng là với cái sự phát triển của AI như hiện giờ và một cú cyber attack thì mình mất hết điện, mất hết nước. Mình không có điện, không có nước, không có AC, và đồ ăn trong tủ lạnh thì cũng chỉ có thể tồn tại được khoảng 3 đến 5 ngày. Không có máy lạnh thì chắc, không có tủ lạnh thì chắc chỉ 2 ngày thôi. Thì lúc đó siêu thị ở đâu, thực phẩm ở đâu, và chúng ta sẽ sống như thế nào? Bởi vì khi mà bước ra ngoài thì không có một bóng cây, không có một cái trái, không có quả, nước sạch ở đâu? Đúng. Nên là em nghĩ là cái điều mà chị vừa chia sẻ nó giống như là chúng ta quay trở lại cái câu chuyện là con người của chúng ta có một cái sức mạnh, và sức mạnh đó nó gắn liền với mẹ thiên nhiên. Mà chúng ta tự xây cho chúng ta những cái vỏ bọc rất là dày. Và cái vỏ bọc đó nó như là nó ngụy trang dưới cái việc là ngay lập tức, instant, mọi thứ nó xảy ra với chúng ta là mì ăn liền. Bật lên cái là phải lạnh liền. Đúng rồi. Bật lên cái là phải sáng liền. Nhắn một tin nhắn là phải nhận liền. Còn đây là chị vào rừng, đợi cái trái, đợi cái cây. Đúng rồi em. Đợi vụ mùa. Vậy thì em nghĩ là cái quá trình chữa lành và tìm ra được bản thân mình, cũng như là chị dấn thân vào một cái sự nghiệp mới này, nó sẽ có những cái khó khăn. Em chỉ nói là ví dụ, nó sẽ không bao giờ là một cái bằng mặt phẳng cả. Vậy thì luôn. Trong lúa thì, và chị vừa nói về một cái việc rất là quan trọng, đó chính là phụ thuộc theo gọi là nông lịch, đúng không chị? Lịch của người nông dân là theo cái vầng trăng. Đúng. Vậy thì chị có bao giờ nghĩ tới việc mình bị mất mùa, đối đầu với khó khăn về thời tiết, và chị giải quyết điều đó bằng cách nào? Bởi vì em nghĩ nó có rất là nhiều cái biến số khi mà mình làm nông. Và cái biến số mà mình không kiểm soát được đó chính là thời tiết. Trái mùa, trái vụ. Đúng. Thì chị giải quyết điều đó như thế nào? Với cái khái niệm hiện đại, cái sự hiện đại là gắn bó với cái sự phát triển, đúng không? Nhưng mà chị cảm thấy là
cái tư duy phát triển nó cũng gắn bó với cái tư duy tiêu dùng. Mình bây giờ mình không có một cái mối quan hệ với những cái lương thực, kiểu như là mình đi mua trong cái siêu thị hay là một nơi nào đó rồi mình cứ thấy nó vậy thôi. Nhưng mà cả một cái quá trình của người nông dân, của đất nước, mưa gió đồ như kia để hình thành bao nhiêu cái trái rồi được chế biến như kia mình mới có. Cho nên là mình mắc một cái sự kết nối, một cái mối dây liên kết. Đúng rồi. Và mình trở thành những cái người tiêu dùng thôi. Mà cho nên là chị cảm thấy là sau khi chị sống là người nông dân á, là chị phải chậm lại. Chị phải chậm lại. Những cái việc chị làm á, phụ thuộc với mặt nước nè, đó, với cái mặt trăng nè, và nắng nè, nhiều cái không có trong cái sự kiểm soát của chị. Và nếu mà chị muốn trong cái kiểm soát của chị á, nó trái với cái sự thiên nhiên. Hiện tại chị làm những cái lúa là không phun thuốc trừ sâu. Xung quanh chị ai cũng phun thuốc hết. Tất cả mọi người đều phun thuốc. Tại vì mình muốn kiểm soát, mà mình muốn mình muốn làm cho nó theo cái ý của mình. Nhưng mà thiên nhiên không có theo cái ý của mình được. Nếu mà theo cái ý của mình hoàn toàn thì vậy chính cái hạt lúa, chính cái quả nó sẽ không có dinh dưỡng. Em thấy cái cà chua nha, em ăn á, có nhiều cái cà chua em ăn á, nó lạc nhách à. Nó không có cái vị nữa. Nếu mà cái đồ ăn á, nó không có vị, nghĩa là nó không có chất lượng, nó không có dinh dưỡng trong đó. Mà bây giờ càng ngày càng đồ ăn của mình là hoàn toàn không có dinh dưỡng. Cái trái nó bự, cái trái nó nhìn rất là đẹp. Tại vì có cực kỳ nhiều thuốc kinh khủng. Rất nhiều. Mà bây giờ á, sau khi chị muốn thuần theo tự nhiên á, mà dựa vào cái đó là chị sống và chị làm ruộng á, thì chị phá đi cái tư duy mì ăn liền. Chị phá đi cái tư duy là người tiêu dùng. Chị cùng với mẹ thiên nhiên làm những cái sản phẩm rất là dinh dưỡng. Mà hồi xưa á, mỗi cái làng có cái đình. Em biết cái đình không? Dạ. Thì cái đình của chị á, thì nó có một cái ông thần nông. Thì tại sao mình cúng cái ông thần nông, rồi tại sao mình cúng đất đai? Mình cúng đất đai á, để cho mình nhớ là mình không phải là cái trọng tâm của vũ trụ, mình không phải là ông trời, mình phải phụ thuộc về rất nhiều cái, và mình cũng phải biết ơn. Cho nên là lúc mà chị có lúa rồi á, chị đi cúng đất đai, chị đi tới cái ông thần nông, chị cảm ơn là chị đã nhận được rất nhiều đó. Và mình phải sống một cái cách nào mình hòa giữa cái nhu cầu của mình, nhưng mình không khai thác cái lòng. Mình phải kiểm soát cái lòng tham của mình. Những cái lễ nghi hồi xưa á, mà ở làng họ vẫn giữ á, những cái cúng kiến đồ như kia đó, là những cái lễ nghi đó nó hỗ trợ mình giảm đi cái sự tham của mình. Nó cho mình biết là có thiên địa nhân. Nó cho mình biết là cái cách sống, cái cách vận hành đạo đức là như thế nào. Bởi vì bây giờ một đứa Việt kiều về sống trong một cái làng, và chỉ bắt đầu hiểu được những cái chiều sâu của bao nhiêu cái lễ nghi, cái văn hóa, cái tâm linh của mình, của ngày xưa, của ông bà tổ tiên. Và chị thấy wow, văn hóa của mình cực kỳ tuyệt vời. Yeah. Và cho nên là bây giờ để trở về với chính bản thân, trở về với cội nguồn, trở về với văn hóa, là nó sẽ cho mình an. Từ cái lương thực nó sạch nè, và từ cái sự biết đủ nè. Cho nên là cái hiểu của chị nè, thấy không? Nè,
gạo của chị là Earth Water Farms và cái tagline là come home, trở về. Đó. Có hai cái bịch, một cái bịch lớn hơn là cái này. Chị rất là yêu cái này. Em coi cái bao nè. Đó. Cái này cho em xin về để trên kệ làm việc. Chưng hang, đúng rồi, không dám ăn đúng không? Không dám ăn. Có phải là cái mùa vụ đầu tiên của chị không? Cái đầu tiên của chị trong đời của chị làm người nông dân đó, và cái vụ đầu tiên là thế hệ thứ 6 sau gần 200 năm. Trên là mảnh đất. Trên mảnh đất đó, chính mảnh đất đó. Ở đây em thấy có cái chữ là trở về. Tại sao chị lại chọn cái câu tagline là trở về? Trở về biểu hiện cho cả cái hành trình của chị là cội nguồn ở Việt Nam, và bà Sở và ông Sở là kiểu như cha mẹ ông Sơ á, bà Sơ á là từ Trung Quốc. Họ đến rồi họ ở đây vài thế hệ, rồi sau đó di cư đi. Chị sinh ra Thái Lan, chị lớn lên bên Úc, chị đã sống và làm việc bao nhiêu quốc gia ở Âu Châu, ở bên Mỹ, ở cả Á Châu. Và chị quay về với cái mảnh đất này. Cho nên là để có những cái hạt gạo ở đây á, là một cái hành trình bao nhiêu cái thế hệ. Không phải là trở về cho chính bản thân chị, nhưng mà đây là một cái sự trở về của rất nhiều người. Và bao nhiêu người muốn trở về và họ không được. Họ không được. Và vì cái hoàn cảnh của họ, họ không thể sống trên cái mảnh đất của ông bà tổ tiên cả ngàn đời. Và những cái hạt gạo này biểu hiện cho cái sự liên kết giữa chính mình và tất cả những người đã đi trước. Cho nên là đây là không phải là gạo, thí dụ mình vô siêu thị mình mua. Đây là một cái món quà, một cái sự gửi gắm. Ai có duyên để được cái túi gạo này, nhận được cái sự hy vọng, cái sự tồn tại, cái sự phấn đấu, cái sự dũng cảm, cái sự đẹp, cái sự chuyển hóa của câu chuyện chị và gia tộc chị và cả dân tộc Việt Nam. Cho nên chị mới chọn là sự trở về cho chính bản thân chị. Đây là cái câu chuyện chị đang sống, là một cái câu chuyện trở về. Và cho bao nhiêu bạn không thể và mong muốn trở về. Yeah. Vậy thì cho em hỏi là cái vụ mùa đầu tiên này của chị, em nghĩ là để có được 2 cái bịch gạo nằm ở đây trên cái bàn này thì cái gì nó cũng có cái lần đầu cả chị. Đúng rồi em. Thì cái lần đầu của chị, oh my god, để có được 2 bao gạo này ở trên bàn của em, nó như thế nào? Mọi người ơi, tôi trúng nhan chứ không phải là thất nhan, kiểu như cũng có nhiều hơn 2 bao gạo này nhan. Nhưng mà anyway là kiểu như là cái câu hỏi em là để trải qua cái gì để được có được 2 cái để được thành gạo, phẩm, để được gạo của cái vụ đầu tiên. Đúng rồi. Ha. Kể cho em cái vụ mùa đầu tiên của chị.
Chị nghĩ là thứ nhất là niềm tin. Niềm tin. Thật ra là chị thử trước với 2.000 mét vuông. Chị thì được thừa kế là dì 9, dì 8 và cậu 5 cho chị là ruộng của họ là chị được gần 1 mẫu. Nhưng mà xung quanh chị á, ai cũng nói là mày không bao giờ làm được. Không bao giờ. Nếu mà không phun thuốc á, mà xung quanh ai cũng phun á, là tất cả những cái con sâu rầy bọ gì sẽ quăng vô cái chỗ mày tị nạn ở trong đó đó mày. Vậy thì sao được? Niềm tin. Thứ hai, dũng cảm. Là mọi người nói như thế nào, chửi như thế nào, thật ra là chuyện cũng mắc cười. Có một cái cô đó tới chị nói là con không sao đâu, con đừng nghe mọi người nói con không đủ 10, nhưng mà thôi không sao đâu. Trời ơi, ủa mọi người nói con không đủ 10 hả? Yeah, mày là Việt kiều té giếng, mày là một đứa kiểu như chắc té hố làm sao á. Ai cũng muốn đi nước ngoài, ai cũng muốn định cư, gả con của người ta đi là Đài Loan, Hàn Quốc, tùm lum tùm la là sớm chuyện vậy đó. Mà bây giờ mày bỏ ở bên Úc, rồi mày bỏ Sài Gòn rồi mày về đây làm ruộng hả? Cho nên là điều chị phải cần là cái sự dũng cảm, niềm tin. Và thứ ba nữa đó là một người đồng hành. Chị có một cái duyên là gặp được một bạn tên là Nhân ở Trà Vinh. Một người là quý ân nhân của chị, thiên thần của chị. Một người khủng khiếp dũng cảm, đã bỏ một cái vị trí ở Đại học Trà Vinh, có tiền hưu, có tiền gì kia, nhưng theo đuổi cái sự đam mê của mình là trồng, làm nông sản không phun thuốc. Nhân đã từng phải gánh cái thùng mấy chục ký để đi phun, rồi hít vô cái đó và nhìn bao nhiêu người bị bệnh ung thư, bệnh quá trời luôn. Và Nhân muốn làm nông sản không phun thuốc, bỏ những cái vị trí là rất là ổn mà bây giờ làm, và kiến thức kinh khủng luôn. Và Nhân đồng hành với chị mỗi 2 ngày, thậm chí có khi mỗi ngày á, Nhân điện thoại cho chị và chị mở ra quay, rồi Nhân nhìn vô cái màu của cái lúa và biết phải làm như thế nào. Và nếu mà chị không có một cái thiên thần như Nhân á, là chị không có thực hiện được. Và Nhân có một cái ước mơ và đam mê là có cho trái đất là những cái nông sản nó sạch, nó an toàn. Mà chị được gặp Nhân là một cái duyên phước rất là lớn. Thì một người chuyên gia giúp cho chị về kiến thức, dũng cảm và sự niềm tin. Em rất cảm ơn cái sứ mệnh này của chị. Bởi vì là một người tiêu dùng, em rất quan tâm những thứ mình bỏ vào người của mình. Yes. Vậy thì quay trở lại một chút xíu về bài toán kinh doanh. Có phải là từ một cái thửa ruộng đầu tiên này, khi mà cái sứ mệnh của chị sẽ phải là, em nghĩ là có thể đây cũng là sứ mệnh của chị là có được những hạt gạo sạch đến với nhiều người hơn. Vậy thì cái bài toán của việc nhân rộng nó sẽ nó sẽ như thế nào đây chị? Hay không? Chị hồi xưa là dân đầu tư. Hồi xưa là chị cũng đi mua bán công ty, rồi nào là cũng Sát nhập. Đúng rồi, sáp nhập rồi đủ thứ chuyện hết. Và cái công thức hồi xưa đó là nếu mà mình mua một cái công ty nào hoặc là hỗ trợ cái startup hay gì đó là mình phải có cái chữ scalability. Yes. Đúng không? Dạ, Mình đúng. phải là cái đó nó có tiềm năng để mở rộng kinh khủng không? Và phải có X này, X kia, X. Đúng không? Multiple. What is the exit? Multiple, bla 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 bla. Mà em biết không, em đến những cái làng nghề á, và em vô những cái chỗ ở Huế mà người ta đúc bằng tay những cái chuông, những cái điêu khắc da
làm bằng gỗ, cái đó không có scalable. Vậy nghĩa là nó không có giá trị hả? Mình á, nhất là những cái con người mà từ quốc gia mà bị đô hộ, mà bị là nạn nhân của sự thực dân á, mình mang theo chính mình tư duy của bọn thực dân mà mình không biết. Tư duy đó là gì? Lúc mà bọn đó đến nước Việt Nam á, họ suy nghĩ một cái điều thôi: khai thác tất cả rừng, khai thác làm cao su, khai thác hết trơn cái quốc gia và khai thác chính con người, là không có biết cái điểm dừng, càng lớn thì càng tốt. Tuy rằng họ đã rời cái nước của mình á, rất là lâu rồi, nhưng họ để lại cho mình những cái tư duy của họ. Mình khai thác chính bản thân mình nè. Mình không có biết nghĩ, mình không biết điểm dừng, mình không có biết đủ. Mình khai thác người khác, mình khai thác nhân duyên nè. Rồi xong mình khai thác mẹ thiên nhiên. Cho nên á, lúc mà mọi người hỏi chị bây giờ mở rộng như thế nào, bây giờ thuê đất rồi làm đủ thứ chưa, nếu mà có cơ hội rồi có nhu cầu, thì chị nói để làm gì? Why do you want to scale? Mở rộng để làm gì? Cái ý nghĩa của cuộc sống là cái gì? Giá trị của cuộc sống là cái gì? Mở rộng ha. Biết mở rộng sao không? Mở rộng nè, thứ nhất mình sẽ không kiểm soát chất lượng được. Thứ hai á, chị sẽ rất là mệt. Chị sẽ rất là mệt suy nghĩ về quản lý rồi tính toán rồi đủ thứ chuyện hết. Chị rất hài lòng với cái mảnh đất của chị. Và chị sẽ không ép cái đất đó sẽ sản xuất ra nhiều hơn. Nếu mà chị vào cái công thức scalability đó, cái guồng đó. Đúng rồi, thì chị sẽ có cái nguy cơ thúc cái lòng tham của chị. Tưới nước nè, bỏ phân cho cái hạt giống của tham ở trong chị nè. Nhiều hơn nữa. Thì lúc đó chị sẽ không hài lòng với cái mẫu ruộng của chị nữa. Thì chị sẽ làm nhiều cái để cho nó phải ra nhiều lúa hơn, để đáp ứng những cái nhu cầu của người tiêu dùng. Nhưng mà bây giờ chị sẽ nghĩ là những người làm phim nè, những người mà nghệ nhân nè, họ không thể nào để làm rộng hơn. Vậy nghĩa là cái giá trị của họ sẽ thấp hả? Không. Đôi khi là chị làm ít như vậy và ai có duyên được ăn thì được ăn. Và chị có thể bảo vệ cái sự bình an của chị và sức khỏe của chị, và bảo vệ cái mảnh đất của chị. Cho nên chị sẽ không muốn scale. Có nghĩa là thửa ruộng này của chị là 2.000. Nó là cỡ 10.000 mét vuông á. 10.000 mét vuông. Một mẫu á. Một mẫu. Và chị sẽ chỉ khai thác trên đúng một mẫu này, mảnh đất 200 năm của gia đình chị, và nó dừng tại đây. Nếu mà trong cái gia đình chị á, là có 4-5 mẫu, là cái đó cũng có cậu Tư, cậu này, cậu Ba rồi nhì kia. Thì nhưng mà có thể là họ giao cho chị cũng không biết. Nhưng mà nếu mà họ giao cho chị á, là nói chung là trong gia đình chị thôi, những cái mà của anh em ruột của mẹ chị. Nhưng mà hiện tại là cái đó là chị chưa tính. Nhưng mà nếu mà giả sử á, là chị có cơ hội để làm ruộng sạch trên những cái mảnh đất của trong gia đình đó là 200 năm đó, là chị làm. Nhưng mà cái đó là chị nghĩ là tới đó, hoặc là làm với những bạn mà mình hoàn toàn tin tưởng và họ có thể trở thành thành viên của cái Earth Water Farms Network đó. Nhưng mà nếu mà không có đáp ứng được những cái mà về chất lượng nè, về cái sự đạo đức nè, đó, về cái sự liêm chính của không phun thuốc, là họ có thể lén phun thuốc, mình đâu có biết đâu. Nếu mà không đáp ứng được là chị sẽ không có mở rộng. Dạ.
Hiện giờ trong cái đội ngũ của chị thì có khoảng bao nhiêu người chị nhỉ? Có chị. Có một mình chị hả? Chị rồi xong chị nhờ một em của Dượng để hỗ trợ chị. Vậy thôi à. Vụ mùa đầu tiên chị sản xuất được bao nhiêu tấn gạo hay là? Thì chị thử 2.000 mét vuông trước, chứ mình không biết mình làm cái gì mà tự nhiên mà vô hết trơn cái mảnh đất là cũng hơi bị mạo hiểm. Thì chị thử 2.000, và với 2.000 đó trong cái mùa đông xuân á, thì chị được 1.250 ký lúa, rồi lúc mà chà ra đó là chị được khoảng 720 ký gạo. Thì với cái giống này á, là mọi người nói là cái đó rất là ổn, mà không phun thuốc trừ sâu, thì cho nên là cái đó là trúng đó. Dạ. là tốt đó. Dạ. Vậy thì cộng đồng xung quanh chị về mảnh đất quê hương của chị thì chị đã có những cái sự hỗ trợ hoặc giúp đỡ, hoặc chị đã làm việc với những người nông dân xung quanh chị như thế nào? Bởi vì chị cả đời chị làm văn phòng. Đúng rồi. Ngoài ra chị còn gọi là coach, CEOs and executive, và bây giờ chị rũ bỏ hết tất cả cái đó và chị về làm một người nông dân. Thì họ dạy chị hay chị học từ họ rồi chị đã trao đổi với họ như thế nào? Thì chị chưa từng ở một cái nơi mà kiểu như là nông thôn nha. Là từ nhỏ tới lớn là chị là một đứa đô thị đó. Thì lúc mà về á là phải nói là cực kỳ khó khăn. Tại vì thêm nữa là chị là Việt kiều. Chứ thí dụ chị là một người mà sinh đẻ ra ở Việt Nam á, nó cũng có thế hơn là cái một bạn Việt kiều nữa. Thì thật ra phải nói là những cái khó khăn á, là những người họ khai thác chị, họ thấy chị giàu rồi họ cũng là, nhưng mà cái đó là không phải sự thật, và họ làm tiền, họ thực sự làm tiền chị. Và chị tin tưởng vào những cái người mà chị không nên tin tưởng, thì cái đó là trả giá bằng tiền, thì chị phải trả giá bằng tiền. Và chính những người đó là bà con của mình, là những người mà khai thác và làm tiền mình. Thì cái đó là những cái bài học mà chị cảm thấy là đầu tiên chị bất mãn và chị thấy rất là buồn. Nhưng mà sau đó là chị hiểu được là cái tình trạng của những cái con người ở đó, và chị phải lọc ra, chị phải giống như là hồi xưa thì nó có là stakeholder analysis, kiểu như là mình phải phân tích ra là ok, đối tác ai, rồi những cái người mà xung quanh trong cái chỗ đó có thể là ảnh hưởng đến cái mảnh đất của chị, và cái đường nước của họ, đường nước của chị như thế nào. Chị phải giống như là hồi xưa corporate, mình phải phân tích là trong một cái project là có ai là quan trọng đồ như kia, rồi có những người mà phụ trách về truyền thông chẳng hạn, thì chị cũng coi là ở đây là có cái người nào mà phụ trách về truyền thông, là cái giống như là cái tiệm tạp hóa đó, là ai cũng sẽ tới cái tiệm tạp hóa nhỏ xíu đó mỗi sáng, rồi cái chỗ đó là cái đài radio, cái chỗ đó là cái chỗ là truyền thông nhiều cái, cho nên nếu mà chị muốn gửi những cái thông điệp thì chị phải tới cái chỗ đó, là chị sẽ truyền thông như vậy, là internal corporate communications vậy đó. Thì chị có dùng những cái suy nghĩ của chị từ nguyên cái career làm việc, nhưng mà chị cũng phải chị học hỏi rất là nhiều từ những cái người nông dân ở đó. Cái kiến thức của họ đó cực kỳ sâu, họ hiểu được từng cái mảnh cỏ, họ hiểu được là nếu mà có cái con này nó nghĩa là cái này, nếu mà cái mây nó như vậy thì nó sẽ như vậy, nếu mà con xuất hiện con cá này thì nó là như vậy. Nguyên một cái kiểu như là cái AI, kiểu như là nó unbelievable. Và chị có một cái mà chị thấy chị rất là tự hào, là chị không phân biệt ai hết. Chị không có nói là cái người mà làm nhiều tiền hơn thì sẽ có giá trị hơn người mà học
học cao thì sẽ có giá trị cao hơn. Chị hoàn toàn không có cái tư tưởng đó. Cho nên là chị có cái phẩm chất là chị lắng nghe rất là tốt và chị tôn trọng mọi người. Thì chị từ từ chị lắng nghe và chị hỏi tại sao rất là nhiều. Và có thể là mọi người hơi bị phiền về chị. Tại vì họ mặc nhiên, có nhiều cái là mặc nhiên nó vậy, nhưng mà chỉ nói là tại sao như vậy. Và có những cái là họ không biết. Tại vì họ làm theo thói quen. Và tất cả những cái người xung quanh họ làm như vậy. Và họ làm như vậy là bao nhiêu năm rồi. Và họ nói cứ làm theo thôi. Bây giờ phải xả nước ra là vậy. Còn nói khai nước ra tại sao? Tại sao vậy? Và chị phải điện Nhân nói không cần thiết. Không cần thiết như vậy. Vì rất là nhiều người nông dân họ rất là nghèo. Cho nên á, nếu mà mình nghèo á, mình có cái tư duy quản lý rủi ro rất là cao. Mình cực kỳ sợ rủi ro. Nếu mà mình sợ rủi ro, mình rất là hiếm để sáng tạo. Mình rất là hiếm để đổi mới. Vì chị có cái cặp mắt khách quan. Cho nên chị tới đó chị hỏi là tại sao phải làm như vậy? Có một cái cách khác không? Thì chưa gì hết là chị với Nhân bây giờ thay đổi cái cách mình có thể là đóng cái cho nước ra cho nước vào. Mà bao nhiêu người chưa bao giờ ai làm khác cái cách đó hết, phải lội xuống, phải nhảy xuống cái rạch, rồi phải chỉnh sửa cái nắp đồ gì kia. Mà chị nói ủa bây giờ có một cái cách nào mình không có phải nhảy xuống đó không? Rồi mà chị mới thảo luận với Nhân một cái cách mà rẻ tiền, sử dụng những cái xung quanh mình mà mình có thể làm. Và tại sao người ta không làm? Người ta không làm tại vì họ làm theo cái thói quen. Cho nên là chị lắng nghe, nhưng mà chị cũng có cái cặp mắt của một cái người mà ngoài ngành đi. Thì cái đó cũng là cái thế của chị. Nhưng mà cũng nhiều năng lượng lắm, kiểu như hỏi tại sao, like why is it like this? Tại sao nó phải khó khăn như vậy đó? And then người ta nói vậy nè, rồi xong đôi khi là mình làm khác người ta bực. Người ta rất là bực. Tại vì giống như là mày tạo công ăn, mày tạo khó khăn cho tao vậy đó. Bây giờ người ta làm vậy rồi, nhưng mà có cách khác. Bây giờ mình thử vậy đi, rồi phải thuyết phục rồi này nọ. Cho nên là cũng một cái quá trình. Chị có thể cho em một cái ví dụ cụ thể là chị đã phải xoay chuyển tình thế như thế nào được không chị? Chị đang thí nghiệm về trồng rau củ sạch, ngoài cái việc gạo nha. Thì chị cũng đang thí nghiệm cái đó. Và chị có 2 cái mảnh đất. Một cái là chị trùm cái bạt để quản lý cỏ như là mọi người. Và một cái là chị muốn thử bỏ rơm. Cái người ta nói tại sao làm như vậy? Nếu mà bỏ rơm thì nó sẽ lên cỏ rồi như kia, rồi cỏ không tốt. Nhưng mà những cái chỗ mà chị đọc á, thì cái phương pháp đó là nói là cỏ không phải là không tốt. Nếu mà có cỏ là có vi sinh. Và vi sinh và nó đa dạng. Càng đa dạng thì nó càng tốt cho cây. Nhưng mà cái tư duy của mọi người đó là cỏ là ác, cỏ là xấu, mình phải diệt cỏ. Thì cái cãi nói mày làm như vậy là không được đâu, rồi kiểu như là không ai làm vậy hết trơn, rồi kiểu như là khó để thuyết phục họ để không nhổ này kia. Cái cuối cùng là chị phải suy nghĩ là bây giờ thì mình phải chiến lược là sao? Là mình phải hiểu tất cả những cái đối tác, thành viên trong cái hệ thống sinh thái nhỏ, cái xã hội nhỏ của mình đó. Và để thuyết phục họ đó là mình phải hiểu được cái cuộc sống, cái cách họ suy nghĩ và tại sao họ suy nghĩ như vậy, và cái gì mà họ có thể cái gì là quan trọng đối với họ, đúng không? Thì họ nghèo, họ sẽ không muốn thay đổi, tại vì thay đổi là không an toàn. Mà làm một cái cách khác á, thì họ sẽ bực bội, nghĩ là nó sẽ tạo thêm khó khăn cho họ. Cái cuối cùng chị mới nói vậy nè, khách sẽ tới cái chỗ của chị để muốn thu hoạch trực tiếp. Đó là một cái trải nghiệm đi,
một cái trải nghiệm là thu hoạch rồi xong chế biến rồi ăn tại cái chỗ của chị, rồi có thể là họ trả tiền cho cái chuyện đó. Chị chưa biết là cái đó là có xảy ra trong cái concept, chị chưa có cái business plan, nhưng mà chị nói là nếu mà có rơm thì họ sẽ trả tiền nhiều hơn. Họ không muốn cho nó giống như là nó nhìn như là công nghiệp đi. Họ muốn cho nó kiểu như là thiên nhiên, và nó cảm thấy nó giống như là nó thô hoặc là nó hoang vậy đó. Thành ra vậy hả? Rồi làm theo ý con. Rồi xong. Thì chị phải giải thích là chị không có phải áp đặt cái tư duy của chị, và chị nói là cái cách từ cái triết lý của chị được. Chị phải hiểu cái người đối diện từ mình, cái phía của họ, đúng từ rồi, cái hoàn cảnh của họ. chính xác. Thì hồi xưa thì chị làm luật sư rồi chị phải đàm phán thì mình là cái điều mà mình phải trong cái sự đàm phán thành công á, là mình phải hiểu cái khía cạnh bên kia rất là sâu. Mình phải hiểu cái sợ của họ, mong muốn của họ, cái ý của họ như thế nào, cái điểm mà cái nhu cầu mà nó rất là bí ẩn của họ. Mình hiểu được cái đó là mình sẽ chụp được. Thì chị cũng áp dụng cái đấy thôi. Rồi xong chị lái qua một cái cách khác, rồi họ mới đồng ý liền luôn. Rồi mới hợp tác với chị. Cho em hỏi chị một chút xíu là chị là một người có, cho em xin phép dùng là chị đã từng có rất nhiều theo một nghĩa khác. Chị là một người đô thị. Chị sống ở thành phố đô thị, mọi thứ nó đều rất là nhanh. Đúng rồi, tiện nghi dữ lắm. Đúng. Rồi chị về lại chị sống và chị đi ra đằng sau vườn, chị hái trái cây, chị hái rau, chị ăn. Chị cảm thấy rất là đủ đầy. Vậy thì tại sao những người nông dân ở những người xung quanh chị thì họ lại không cảm nhận được cái sự đủ đầy đó như chị? Hay quá, câu hỏi rất là hay ăn. Trong cái chuỗi cung ứng của nông sản ha, là từ cái việc mà trồng ha, đúng không? Rồi xong vận chuyển nè, rồi buôn bán sỉ nè, rồi tới buôn bán lẻ nè, rồi bla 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 đó, là cái phần mà thương lái á, nói về cái giá trị á, cái này là chú Nguyễn Thanh Mỹ mới vừa nói chị là cách đây vài ngày thôi. Cái giá trị thật sự của bạn lái á, có 2-3% à. Nhưng hiện tại nói về tiền đồng á, là lái á, nó chiếm 70-80%. Cho nên là cái người nông dân á, bị ép giá kinh khủng. Họ không có cái đầu ra trực tiếp cho họ. Cho nên em biết không, họ trồng á, một cái lúa đó, tất cả xung quanh chị thấy là lúc mà tới thu hoạch lúa rồi á, là bao nhiêu cái lái họ tới, rồi sau đó họ mua 1 ký lúa đó có mấy ngàn đồng, 4.000 đồng, 5.000 đồng. Mà thật sự cái giá trị của họ đó là nó có 2-3% mà họ chiếm 70%. Vậy bây giờ người nông dân có gì để sống? Không có. Cho nên bây giờ á, cái cách của chị là không qua lái. Và chị là cái người duy nhất trong hết trơn cái chỗ đó, chị nghĩ là cả cái tỉnh luôn á, nói thiệt á. Là tại vì họ không có cái đầu ra. Chị đang muốn tạo một cái đầu ra. Và chị rất là may mắn là có vài người họ thấy những cái gì chị đang làm và họ ủng hộ trong cái vụ đầu tiên nè. Và thực sự phải nói là cái sản phẩm cực kỳ ngon. Nó ngon dữ lắm luôn á. Họ ăn rồi sau đó có một cái người họ ăn á, rồi vừa ăn xong rồi họ mua 100 kg tại chỗ. Nhưng những cái người xung quanh chị họ không có cái đầu ra, cho nên họ sẽ bị ép giá. Rồi sau đó một cái nữa đó là họ xịt cái bình phun thuốc, họ hít vô cái đó càng ngày càng bệnh. Rồi họ lo âu thì nó rầu, nó bị bao tử, bị phổi, bị đủ thứ chuyện hết. Bị bệnh xong rồi vô cái bệnh viện rồi xong phải đổ nợ bán đất. Rồi xong nói chung nó càng ngày người nghèo càng nghèo. Một cái vòng luẩn quẩn. Chính xác, người nghèo càng nghèo. Bởi vậy á,
làm sao họ cảm thấy đủ đầy được. Cái cuộc sống hàng ngày của họ nó rất là khó khăn. Tuy rằng là xung quanh họ có những cái đồ ăn họ trồng, nhưng mà vì cái khó khăn khác đó, nó che đi những cái mà họ đã thấy là quen thuộc rồi. Họ thấy là cái đó là mặc nhiên rồi. Mặc nhiên tôi có là bao nhiêu cái đu đủ, bao nhiêu cái trái cây, bao cái gì xung quanh họ. Thì thật ra những cái người ở quê chị họ cũng biết là cái vụ phun thuốc nó rất là ghê. Cho nên là họ nói là may mắn là họ ăn những cái gì mà họ trồng thôi. Và còn hơn là họ tội cho mấy cái người mà đi mua đồ ở ngoài Sài Gòn như kia. Tại họ không có tiếp cận, họ tiếp cận với cái đồ mà có chất độc không mà. Nhưng mà tuy rằng họ biết cái chuyện đó, nhưng mà họ bị bao nhiêu cái tiêu cực nó che đi rồi. Khó khăn lắm em. Em nghĩ như thế này chị nhé. Chị có cơ hội thấy thế giới rất là rộng lớn. Đúng rồi. Chị là một công dân quốc tế. Ừ. Và khi mà chị thấy quá nhiều rồi, thì ở một khía cạnh nào đó thì chúng ta có một cái lợi thế để chúng ta cảm thấy là chúng ta thấy đủ rồi. Thì chúng ta có thể làm những cái điều mà mình cảm thấy mình có một cái tiếng gọi từ bên trong. Còn về phía những người nông dân ở bên cạnh chị, khi mà những cái khó khăn chồng chất nó cứ che họ, những cái lớp màng cứ che họ như thế này, thì có thể cái ước mơ của họ là phải làm tất cả mọi thứ, phải bán được cái hạt lúa này để con có thể đi học đại học, để con có thể đi ra khỏi cái làng này, đi ra khỏi cái nơi này. Thì phải chăng là thì chị khi mà chị giao tiếp với họ thì chị nói với họ những điều gì để em nghĩ rằng là để họ cảm thấy được rằng là họ có thể đi ra ngoài vườn và ăn một cái thứ hoa quả hoặc là những cái điều họ trồng mà cảm thấy thực sự sung sướng và đủ đầy. Bởi vì đối với em, khi mà em nghe câu chuyện chị kể thì em cảm thấy là không có gì hạnh phúc bằng khi mình trồng ra được một cái quả và mình nó không có thuốc trừ sâu và mình sống giữa thiên nhiên. Thì chị nói với họ điều gì? Chị không có nói. Chị sống. Họ nhìn chị sống. Họ thắc mắc. Họ chửi, có thắc mắc. Nhưng sau khi chị ra cái lúa này, gạo này nè, và với cái giá chị bán á, lúc đó mọi người mới dừng lại một chút. Và họ nhìn những cái lúa của họ, cái lúa mà họ đã nhìn bao nhiêu lần rồi, bao nhiêu kiếp rồi. Họ có thể nhìn những cái cánh đồng một cái cách khác. Sau khi cái vụ đầu tiên này á, và chị đã lấy những cái túi này với cái nhãn hiệu rất đẹp, cái túi rất đẹp, và chị biếu cho họ. Lúc đó và họ hỏi là bán nhiêu vậy? 1 ký gạo này nè. Rồi họ mới nói, vậy hả? Được hả? Dạ, được. Có những người họ muốn ăn những cái gạo không phun thuốc trừ sâu. Lúc đó đó, họ mới bắt đầu thấy mình có thể không buộc phải chơi cái trò chơi trong cái hệ thống là mình bị dính trong đó. Mình có một cái lối khác, mình có thể đi một cái cách khác. Thì lúc đó họ có thể nhìn cái cánh đồng của họ, của ông bà tổ tiên của họ một cách khác. Cho nên chị không nói, chị phải làm. Một bịch gạo này bao nhiêu tiền chị? Thì cũng tùy theo cái túi nha, số lượng. Nếu mua nhiều á, nếu mà mua thí dụ 5 kg trở lên á, thì gạo trắng á, là 65.000 1 ký.
Rồi gạo lứt á, là 70.000 một ký. Yeah. Và cái giá của chị là nó so với mặt bằng như thế nào? Thì đối với cái giống này nè, thì ở ngoài siêu thị á, mà em mua là từ 40 tới 50.000 một ký. Và cái đó là đầy thuốc trừ sâu, đầy. Cho nên là chị thấy của chị á, là hơn 15.000 đồng một ký là chị thấy rất là vừa phải. Là không phải là quá mắc. Cái logo của chị là Earth Water Farms. Ở đây là chị có thể giải thích cái logo này cho em được không? Là đất, nước. Đúng rồi, đất nước. Đúng rồi, nông trại đất nước và gạo đất nước. Thì đất nước là giống như là cái quốc gia, đúng không? Lúc mà mình nói về quốc gia, mình nói về đất nước. Và quốc gia là cái gì? Là quốc gia là chúng ta. Thì chúng ta là cái gì? Chúng ta là từ đất và phải có nước. Thì chị trở về với đất nước Việt Nam. Và cho nên là chị thấy là sau khi chị suy nghĩ về cái logo và cái tên, chị thấy là wow, chị trở về với đất nước rất là hay, rất là phù hợp. Đất á, là hồi xưa á, ba chị nói là nơi chôn nhau cắt rúng. Em có biết cái câu đó không? Em có biết. Mà thật sự á, là tiếng Việt của chị chưa bao giờ học cái chương trình tiếng Việt, đúng không? Cho nên lúc mà ba nói cái nhau á, chị không có biết là cái nhau, chị tưởng là cùng nhau. Em hiểu không? Cho nên là mới năm nay chị mới hiểu là ba chị đã nói là ba đã chôn cái mẹ là bà nội lúc mà đẻ ra đó là cắt cái rúng và chôn cái nhau của ba trong cái mảnh đất. Thật sự là như vậy ba chị nè. Và tại sao người ta làm như vậy? Tại sao thời xưa họ chôn cái nhau vô cái đất? Cái nhau á, là cái sự sống của em bé, đúng không? Nó đưa dinh dưỡng cho em bé. Mà vừa đẻ ra đó là cái nhau á, phải chôn vô cái đất. Tại vì trong cái đất đó là mồ mả của ông bà tổ tiên của mình, là xương, máu, thịt của ông bà tổ tiên của mình. Cái sự sống đầu tiên của mình nó từ cái thể thân của mình, thân thể này nè, vừa đẻ ra đó phải gắn bó với tổ tiên của mình, gắn bó với đất. Đất là mình là đất. Cho nên là vừa đẻ ra là ông bà tổ tiên có cái phong tục như vậy, vì tạo cái sự linh thiêng, một cái sự kết nối thiêng liêng với một con người, với cái mảnh đất đó. Bởi vậy chị thấy là trong cái logo của chị phải có chữ đất, earth, và water là sự sống. Và mẹ chị lớn lên là trên cái dòng sông Vàm Cỏ Đông. Cho nên là em thấy cái logo đó là có cái dòng sông nước á, là cái đó là cái dòng sông Vàm Cỏ Đông của Tây Ninh. Tới chừng nó tới Long An á, là nó trở thành Vàm Cỏ Tây. Và cái núi đó là núi Bà Đen của Tây Ninh. Cho nên là Earth Water Farms. Em biết là hiện giờ thì chị chỉ canh tác trên cái thửa đất này của chị. Vậy thì cái giấc mơ của gạo nó cũng chỉ dừng lại tại đó thôi hả chị? Trên thửa đất đó? Hay là chị có những cái... Em biết là chị sẽ không tiếp tục khai thác. Em hiểu được cái sứ mệnh của chị. Nhưng mà cái câu chuyện của gạo thì nó sẽ tiếp tục ra sao trong những năm sắp tới? Chị không biết. Chị không biết. Và chị cũng chẳng quan tâm. Bây giờ á, cái cách chị sống á, là giống như là cái dòng sông. Nó trôi chảy, chị thả lỏng. Chị thực sự chị thả lỏng và nó dẫn chị đi đâu thì chị đi tới đó. Vì sau khi chị không có những cái nỗi sợ nữa. Mình bên rất là nhiều kế hoạch vì mình sợ. Mình sợ mình không đủ tiền, hay là mình muốn cái này, muốn cái kia. Mà bây giờ nếu mà chị không có những cái sợ thì nó cái gì nó có cái duyên, nó tới đâu nó tới. Chị có biết chị đang làm cái này thôi. Bây giờ thì người ta bắt đầu nói là người ta muốn farm stay, người ta muốn vô tới cái chỗ chị và muốn nhìn thấy được cái chỗ mà chị trồng. Rồi chị có thể là tới đó rồi chị có nhà khách để cho khách ở, rồi chị có thể nấu
những cái món ăn như là bánh canh từ gạo của chị chẳng hạn, chị không biết. Chị có biết là chị đang làm cái này thôi. Dạ. Nếu như chị nói chị tiếp tục sống như một dòng sông, thì chị sẽ trả lời cho những người mà họ nói rằng vậy thì Cát Thảo bây giờ sống không có kế hoạch, cứ thả trôi như vậy sao? Thì chị sẽ trả lời cho họ như thế nào? Thì thứ nhất á, cái phiên bản này khác với phiên bản trước của chị á, là chị không quan tâm người ta nói cái gì. Thật sự là như vậy. Chị không quan tâm. Giống như bây giờ á, hiện tại từ Sài Gòn lên Tây Ninh của chị á, là chị đi xe khách 160.000 đồng một vé. Chị chung chuyển 2 lần đi xe ôm lần thứ 3. Và người ta nói là trời ơi, trước đây ngồi với tổng thống nha, và thủ tướng nha, và công chúa nha, và nữ hoàng nữa nè. Là chị đã ăn tối và ăn trưa với mấy người vậy, mà đi xe khách vậy hả? Sao mà thê thảm dữ vậy trời. Không quan tâm nữa. Chị thật sự nói vậy, chị không quan tâm như trước đây. Trước đây là chị có cái bộ mặt, rồi chị sẽ người ta thấy mình đi ngồi xe Grab, xe ôm thì sao ta, rồi mình đi xe khách rồi ngồi cùng với bao nhiêu người bệnh nhân, rồi đi từ tỉnh lên chợ rẫy rồi như kia, rồi mình ngồi với người ta rồi ăn cục xôi rồi như kia. Nói I don't care. Lúc mà sau đó là chị mà không có sợ hãi nữa, chị thật sự không quan tâm. Cho nên là thứ nhất, nếu người ta nói là chị vô kế hoạch đó, chị nói great. Nhưng mà kiểu như là cũng có kế hoạch, kiểu như là hôm nay giống như là chị phải có cái lịch hẹn với em nè, rồi chị cũng phải lên Sài Gòn, lên rồi gặp em rồi như kia, cũng là kế hoạch đúng không? Nhưng mà cái vấn đề á, là chị không có kiểu như là chị thảnh thơi về những cái gì chị làm, là phải có những cái kế hoạch, nhưng mà chị không phải là sống chết với cái kế hoạch đó. Nếu mà nó không có thực hiện thì ok, chị lắng nghe cái dòng sông nó đang đi đâu, và tất cả những cái điểm nó đến là điều cái duyên thôi, và chị tin tưởng vào cái điều đó. Dạ. Chị thật sự tự do. Yeah, chị thật sự tự do. Mà quay lại cái ban đầu của cái tập này á, là cái tự do đó là ông bà tổ tiên của chị không có. Họ không có cái tự do đó. Họ không có thể là sống một cách rất là thảnh thơi, hạnh phúc, bình an. Cho nên là chị đang thấy là chị trả hiếu đó. Chị đang thấy là chị đang trả hiếu cho cha mẹ chị và ông bà chị bằng cái cách chị đang sống. Cũng là một mảnh đất, nhưng mà 2 số phận. Đúng rồi. Không gì hơn, em thực sự rất là xúc động với những chia sẻ của chị trong tập ngày hôm nay. Không gì hơn, em xin phép chúc chị luôn luôn có chữ an yên trong lòng mình. Và hy vọng rằng là sắp tới đây thôi, em sẽ có một chuyến đi đến đến cánh đồng của chị và trải nghiệm hết những cái điều mà chị đã làm. Nó thật sự dũng cảm và nó thật sự xúc động. Em cảm ơn chị rất là nhiều. Cảm ơn em.